Tao thấy rồi. Bay gần gần ở dưới ngang ngang này được không? Qua chỗ mình đứng nè. Vậy nó mới sống động. Bay ngang qua luôn anh. Chưa, từ được từ, không? từ từ. Ngang qua nhìn mới đã. Bay ngay bay ngay bãi sách cầu vồng kìa, quay nhìn đẹp. Đó, bãi sách cầu vồng đó. Có điện thoại thấy bỏ bãi sách cầu vồng đó này. Trời ơi, quay đi. Mệt mỏi dữ vậy. Sáu phút rồi đó. Nó cũng bay được 5 phút mấy à. Dạ, đáp sương nhẹ kìa.
Kiwi. Chưa hả? Chưa biết đáp, chưa học đáp. Thử đi, thử đi. Chưa học đáp. Sợ thiệt. Phi công chưa học đáp. Phi công chưa học đáp. Rồi dính cái cây rồi, nó thấy rồi. Nó xuống, nó xuống. Bỏ nhìn mày. Bỏ nghe nhìn luôn kìa. Để tao quay gói ngoài ra. Rồi.